Đây là cái giò, một số nơi thường gọi là cái kênh này. Đây là cái dìa. Cái đống. Con lớn không ha? Con lớn không này ha? Cái tí tí này thì câu vô bụi. Đó ha. Bàn tay này. Con này hơn bàn tay một tí. Giống cái chép không? Giống cái chép không? Giống cái chép mà con táo vậy trời ơi, giống không? Thôi, thu cần nghỉ nha anh em. Chiều rồi. Làm một số công việc nữa.